Tổng hợp âm thanh của các loài ếch trong Play Together. Riêng ếch Goliath sẽ không kêu nên mọi người cần quan sát kỹ nhé. Vừa rồi là tổng hợp tất cả các âm thanh ếch trong Play Together. Nếu thấy hay hãy thả tim cho mình. Chúc các bạn chơi vui.